Leeuwenhoek, nhà khoa học người Hà Lan, sinh ngày 24 tháng 10 năm 1632, mất ngày 30 tháng 8 năm 1723. Và ông được biết đến là cha đẻ của ngành vi sinh vật học, với thành tựu cải tiến kính hiển vi, và là người đầu tiên quan sát được trong một giọt nước bẩn có vô số các nguyên sinh vật, các vi khuẩn, còn gọi là các animalcule. Đây là hình ảnh một số nguyên sinh vật với cơ thể đơn bào của nó. Đó là trùng dày có hình giống chiếc giày, trùng biến hình có hình dạng không ổn định, trùng sốt rét, trùng roi xanh, tảo lục, tảo silic, trùng kết lị. Và ta thấy rất rõ các nguyên sinh vật. Mỗi nguyên sinh vật đều có cấu tạo đơn bào, tức cơ thể chỉ một tế bào đảm nhiệm mọi chức năng sống, và gồm có hai loại nguyên sinh vật theo lối sống của nó, đó là loại sống tự do và loại sống ký sinh. Và ta có thể làm mẫu ngâm để nuôi các nguyên sinh vật. Ở đây ta sẽ bỏ rơm khô hoặc cỏ tươi hoặc rơm tươi vào trong cốc đựng nước ao hồ sông suối để khoảng 3 ngày cho cốc nước nổi váng, và ta lấy một giọt nước bẩn này nhỏ lên trên lá kính và đặt lên kính hiển vi quan sát. Ở độ phóng đại nhỏ 40 lần, ta đã quan sát được trong giọt nước bẩn có rất nhiều các vi sinh vật đang chuyển động. Và phóng ở độ phóng đại lớn hơn 400 lần đến 600 lần thì ta quan sát rất rõ hình ảnh một tế bào nguyên sinh vật với các bào quang bên trong cơ thể đang chuyển động. Và ta còn quan sát được trùng dày đang phân chia theo chiều ngang để tạo thành hai cơ thể mới. Và ta thấy rất là nhiều các vi sinh vật như là các vi khuẩn bacteria có kích thước nhỏ hơn các động vật đơn bào. Và phóng to với độ phóng đại 1000 lần thì ta thấy có vô số các vi khuẩn cũng như các nguyên sinh vật trong giọt nước bẩn. Chúng đang chuyển động, lộn nhổn. Và ước tính rằng trong một giọt nước bẩn có tới hàng triệu vi khuẩn, virus, hàng ngàn nguyên sinh vật và tảo. Trước nhất chúng ta sẽ quan sát nguyên sinh vật sống tự do ở ngoài thiên nhiên. Ở đây là ta có hình ảnh trùng dày, có hình dạng hình khối giống chiếc giày, và trùng dày đã có cấu tạo được phân hóa gồm nhiều bào quan. Và trùng dày còn gọi là trùng tiêm mao bởi vì xung quanh cơ thể có rất nhiều các tiêm mao, hay còn gọi các lông bơi, giúp cho nó chuyển động tự do. Trùng dày có rãnh miệng để lùa thức ăn vào bên trong cơ thể, và khi thức ăn được đưa vào trong cơ thể, lập tức nó sẽ hình thành không bào tiêu hóa để bao lấy mồi hay là bao lấy thức ăn. Và tiếp theo, không bào tiêu hóa lại đẩy khắp cơ thể để tiêu hóa thức ăn. Các chất cặn bã sẽ được thâu góp vào trong không bào co bóp có hình hoa thị, sau đó sẽ được thải ra lỗ thoát ở cơ thể của nó. Và trùng dày sinh sản bằng cách phân đôi hoặc tiếp hợp như hình ảnh chúng ta quan sát thấy. Và một loại nguyên sinh vật thứ hai mà chúng ta quan sát được đó là trùng chuông, có hình dạng giống chiếc chuông, có cái roi rất là dài trong suốt, và khi gặp điều kiện bất lợi, cái roi nó sẽ xoắn lại. Trùng chuông nó cũng có các cái lông bơi ở xung quanh cái miệng của nó, và cơ thể nó cũng trong suốt, và chúng ta có thể nhìn thấy được các bào quan ở bên trong với độ phóng đại lớn. Sở dĩ nó có tên gọi là trùng chuông là bởi vì nó có hình dạng giống chiếc chuông như chúng ta thấy ở trong hình. Và ta thấy rất là rõ một loại nguyên sinh vật tiếp theo, đó là trùng loa kèn, có hình khối rất giống với cái loa kèn và có các cái tiêm mao giúp cho nó chuyển động tự do. Và ta cũng thấy rất là rõ các bào quan ở bên trong cơ thể của trùng tiêm mao, đó chính là trùng loa kèn. Và loại trùng này là trùng nhảy
nhìn tựa giống trùng giày nhưng không phải, nó có hình dạng khác với trùng giày. Các cái lông mao của phần bụng có vẻ như dài hơn và dày hơn so với phần lưng. Ngoài ra ta còn thấy một loại trùng nữa là trùng amip trần. Amip trần còn gọi là trùng chân giả hay còn gọi là trùng biến hình. Các chân giả của nó được tạo thành là do sự dồn các chất nguyên sinh về một phía để tạo thành chân giả và để nó bắt mồi. Và đây là hình ảnh một không bào tiêu hóa đang hình thành trong cơ thể của amip trần để tiêu hóa mồi. Và đây là hình ảnh của amip trần đang hình thành chân giả để nuốt mồi sâu trong chất nguyên sinh. Ở đây con mồi có thể là một con trùng roi. Và sau khi nó nuốt mồi sâu trong chất nguyên sinh thì nó thực hiện quá trình tiêu hóa mồi và hấp thụ chất dinh dưỡng vào trong tế bào của nó. Sau đó việc thải bã sẽ thực hiện ở bên thành cơ thể của nó. Và đây là hình ảnh của các chất nguyên sinh đang dồn về một phía để tạo thành chân giả của amip. Và đây là hình ảnh của một amip có vỏ. Ta thấy phần hình tròn màu sẫm đó là vỏ của amip, phần màu trắng thò ra ngoài là chân giả. Và amip này đang chuyển động. Vỏ chính là bộ phận giúp bảo vệ nó trong điều kiện bất lợi. Còn đây là hình ảnh của trùng roi xanh. Cơ thể của nó màu xanh, hình thoi hoặc hình giống chiếc lá, có 1 đến 2 roi giúp cho nó chuyển động xoáy vào trong nước để di chuyển. Và trong cơ thể trùng roi có một điểm mắt màu đỏ và có bào quan màu xanh, đó chính là các lục lạp giúp cho nó quang hợp. Do vậy trùng roi có lối sống tự dưỡng, tức là tự tổng hợp chất hữu cơ khi ở ngoài ánh sáng, và trong điều kiện ở nơi bóng tối nó có thể sử dụng chất hữu cơ có sẵn. Nói tóm lại, nguyên sinh vật là nhóm sinh vật đơn bào, cơ thể chỉ một tế bào nhưng đảm nhiệm mọi chức năng sống. Nguyên sinh vật sống tự do ngoài thiên nhiên, có lợi ích làm sạch môi trường nước như trùng biến hình, trùng giày, ăn vụn hữu cơ, và chúng là chỉ thị độ sạch của nước, làm thức ăn cho ấu trùng giáp xác nhỏ như ấu trùng tôm cua. Tuy vậy, một số tảo tiểu cầu gây ra hiện tượng nước nở hoa, làm cá chết vì thiếu oxygen. Và đây là hình ảnh các tảo tiểu cầu. Và đây là hình ảnh nước nở hoa. Ngoài ra ta còn quan sát được tập đoàn trùng roi, có rất nhiều các trùng roi tụ tập lại thành một khối còn gọi là tập đoàn Volvox. Ngoài ra chúng ta có thể quan sát được hình ảnh của một nguyên sinh vật, đó là tảo silic. Tảo silic là một loại tảo đơn bào có cơ thể hình thoi, bên trong tế bào có các hạt lục lạp giúp cho nó quang hợp. Như vậy chúng ta vừa tìm hiểu xong nhóm nguyên sinh vật sống tự do ngoài thiên nhiên. Phần tiếp theo chúng ta sẽ nghiên cứu đến nguyên sinh vật sống ký sinh gây hại cho người và động vật. Đầu tiên chúng ta sẽ đi tìm hiểu về trùng sốt rét. Trùng sốt rét là động vật đơn bào có kích thước nhỏ hơn hồng cầu và ký sinh trong hồng cầu. Trùng sốt rét sống được ở trong tuyến nước bọt của muỗi Anopheles. Và sau khi muỗi Anopheles chích vào cơ thể người thì nó sẽ truyền mầm bệnh chính là trùng sốt rét vào trong máu của người và di chuyển đến gan. Sau khi di chuyển đến gan, trùng sốt rét sẽ chui vào hồng cầu trong mạch máu của gan, đồng thời sử dụng chất nguyên sinh trong hồng cầu, sau đó sinh sản rất nhanh, rất nhiều và phá hủy hồng cầu chui ra ngoài. Cứ như thế, trùng sốt rét lại tiếp tục chui vào các hồng cầu khác và tiếp tục thực hiện quá trình phân chia để tạo ra hàng loạt trùng sốt rét và phá hủy hàng loạt hồng cầu, làm cho người bệnh mất máu và lên cơn sốt, còn gọi là sốt rét. Và có 2 loại sốt rét, đó là sốt cách nhật và sốt ác tính. Sốt cách nhật là khoảng 24 giờ sẽ lên cơn sốt một lần, sốt ác tính thì 12 giờ chúng ta sẽ lên cơn sốt. Và bệnh sốt rét có thể lây lan từ người này sang người kia là do muỗi Anopheles lại tiếp tục hút máu người và truyền cho người bị bệnh sang cho người không bị bệnh, và cứ như vậy sẽ khép kín vòng đời của trùng sốt rét. Như vậy, trùng sốt rét có thể sống được ở trong tuyến nước bọt của muỗi Anopheles và trong máu của cơ thể người. Và khi người bệnh đã lên cơn sốt thì chúng ta phải mau chóng đưa người bệnh đến cơ sở
y tế gần nhất để khám và chữa trị kịp thời. Chúng ta có thể phòng bệnh sốt rét bằng cách tiêu diệt muỗi Anopheles và phá nơi ở, nơi sinh sản của muỗi bằng cách phát quang bụi rậm, khai thông cống rãnh để cho muỗi Anopheles không sinh sản xung quanh nhà của chúng ta được. Và chúng ta phải ngủ mùng để tránh bị muỗi Anopheles đốt. Đồng thời phun thuốc diệt muỗi hoặc tẩm mùng mềm bằng các thuốc diệt muỗi để diệt muỗi Anopheles. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu nguyên sinh vật thứ hai gây bệnh cho người và động vật, đó chính là trùng kết lỵ. Trùng kết lỵ có cấu tạo đơn bào, có kích thước lớn hơn hồng cầu và có khả năng nuốt hồng cầu. Ở ngoài thiên nhiên, trùng kết lỵ tồn tại ở dạng bào xác. Các thức ăn, nước uống có nhiễm bào xác của trùng kết lỵ sau khi được đưa vào cơ thể thông qua con đường ăn uống thiếu vệ sinh tại ruột non, trùng kết lỵ sẽ cởi bỏ bào xác chui ra ngoài, bám lên trên thành ruột non, gây nên các vết loét. Đồng thời chúng nuốt hồng cầu và sinh sản rất nhanh, làm cho người bệnh bị viêm loét ruột, đau bụng, đi ngoài phân lẫn máu, nhầy và mủ. Đó chính là triệu chứng của bệnh kết lỵ. Và ngay sau đây chúng ta sẽ quan sát video để theo dõi quá trình gây bệnh của trùng kết lỵ xảy ra ở trong thành ruột non. Như vậy trùng kết lỵ đã gây nên các vết loét ở trên niêm mạc ruột, đồng thời nuốt hồng cầu, làm cho người bệnh bị mất máu, đau bụng do viêm loét ruột, cho nên đi cầu phân lẫn máu, nhầy và mủ. Cách phòng chống bệnh kết lỵ: thực hiện ăn chín uống sôi, vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường như là rửa tay sạch trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh, không ăn thịt tái, cá gỏi, tiết canh, và tiêu diệt các động vật trung gian truyền bệnh như gián, ruồi, muỗi. Và khi bị bệnh kết lỵ, chúng ta phải đến cơ sở y tế để khám chữa bệnh và uống thuốc kịp thời, và có thể sử dụng lá mơ để chữa bệnh kết lỵ. Ngoài ra, một số nguyên sinh vật còn gây bệnh cho động vật, ví dụ như bệnh nổi gai ở tầm do nguyên sinh vật Nosema bombaceae nigricans gây nên, làm cho tầm ít ngủ, có thể không lột xác được và kém linh hoạt, đầu to đuôi nhỏ. Và một số nguyên sinh vật còn gây bệnh ở ong mật như bệnh đỉa cháy, vân vân. Phần video về nguyên sinh vật của cô đến đây là tạm dừng. Xin cảm ơn các em đã lắng nghe. Và các em thấy hay hãy nhấn like và chia sẻ. Xin cảm ơn rất nhiều.